Tây nhà tặng ngọc này chịu chơi buộc nhom từ tháo hai được nông xài nắng nhom mà chạp bái chia muối con chiếng hai nặng mừng kìa tả lấy năng dân chập đào thôi tặng ngọc này nhưng chập đào năm bái nè từ bồng lái nhập bộ bạc kia năng cấn lấy chập đào liền to ngọc này bạc kia ôm mình tên chẳng thông thông nhưng chập đào lên bà lái lời nữa nhân cho bạn lột một tía lời nữa nhâm chọc đâm chiên bằng tía bê chá
Tôi nhung đã có xóm thay sốt nó tật trai lấy dương đã tật coi má tôi một tiết nhung đã tật tấm một tí lời nó nhâm cho đam cha có thay nên sấy cua bằng kia Sreyអំបិលទឹកប្រេងខ្យងប្រេងពណ៌ទឹកប្រេងខ្យងស្ករសទឹកត្រីឥឡូវហ្នឹងបាយឆាបានឆារួចហើយនេះចាក់ចូលខ្ទះមកបន្តមកទៀតខ្ញុំដាក់ខុនឈៀងហើយនឹងពងទាដែលចៀនមិញនឹងចូលហើយច្របល់វាចូលគ្នាជួយណាឥឡូវហ្នឹងនេះបាយឆារបស់យើងបានរួចរាល់ហើយតោះញ៉ាំទាំងអស់គ្នាឆ្ងាញ់មែនតើពេលយើងញ៉ាំមួយជ្រក់អញ្ចឹងណាអរគុណសម្រាប់ការទស្សនារបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាបាយបាយ